Today I will introduce how to do Korean sushi roll. Very easy to do. Easy idea for lunch box, any other main course today. Very easy, you can see. Next, tôi sẽ giới thiệu cách làm sushi theo kiểu Hàn Quốc, hoặc gọi là Kimbap. Hàn Quốc và Kimbap, tiếng Nhật là Sushi. Ingredient: need to prepare 2 bags of sushi nori seaweed. There are several kinds in supermarket. I use 2 kinds of this. And then some 4 eggs, 2 cucumber, 2 carrots, 2 bowls of rice, 2 sauces, chili and chili sauce. Đây là 2 cái loại rong biển nhiều để làm sushi. This rice, use special rice, short grain rice, and it will be a little bit sticky. When we cook the rice, it needs more water than normal. 2 carrot, cucumber, egg, 2 quả trứng, 2 dưa leo, 2 xúc xích, tương ớt, và nấu cơm bằng nửa chén gạo. Gạo này mua trong siêu thị của Walmart, gạo dẻo. With 2 sauces, YouTube. Egg we fry and cut into strip, the wide about 1.5 cm. Cucumber, sausage and carrot also cut strip like this. Trứng thì chiên các sợi. Carrot, dưa leo, xúc xích luộc và cũng sắc sợi rộng 1.5 cm như thế này. See all ingredient we prepare. And then see how to roll. Lay the seaweed on the cutting table. Spread evenly the rice on the seaweed. Remember, put evenly, later easy to roll. And then put on the ingredient on the, lay on ingredient on the top, and then roll tightly. Right, how? Right. Xếp miếng rong biển lên cái thớt và trét đều cơm lên. Xong rồi cho những cái nguyên liệu đó xếp lên nhau và cuộn lại chặt tay. The rice you should cook from the other night and keep it warm. When we fry it stick, don't let the rice cold. Remember to nhớ là cuộn là phải cuộn chặt tay. Cái gạo mà nấu cơm này là gạo ngắn, hạt ngắn. Trong siêu thị có bán là gọi là gạo hạt thơm, là hơi dẻo. Cái cuộn sushi thì còn gạo dẻo để nó mới dính với nhau, không có dùng gạo mà nó nở sốt. Đây là điều quan trọng của sushi. Đây, cuộn người phải cuộn đều, rất là chặt tay. Cuộn qua một khoảng thì bóp chặt, cuộn tiếp xong rồi lăn đều. Cái mép thì ta dùng chấm qua một chút xíu nước, nó cho cái mép nó dính lại. This is the idea for lunch box or the main menu in the day. It's very easy to do. Món này rất là dễ làm, có thể làm cho mang theo bữa trưa trong văn phòng hoặc là những món ăn chính trong ngày. It's you to eat with chili sauce. Món này ăn với tương ớt. Thank you for watching this. If you like, you can register and share.